anh cô giết con. Người đẹp anh cô chính tay đâm chết con, nhưng lại muốn giết nam đế Đoàn Trí Hưng để trả thù. Nỗi bẽ bàng, khổ đau của cô gái trẻ khi bị tình lang ruồng bỏ giữa chốn đông. Nỗi lòng của người mẹ khi thấy con đau đớn mà đành bất lực. Âm mưu thủ đoạn độc ác, điệp trùng, quanh tham vọng có được pho sách võ lừng danh Cửu Âm Chân Kinh của các đại cao thủ võ lâm. Trong tác phẩm kiếm hiệp anh hùng xạ điêu có một vụ án mạng khốc liệt, mẹ đâm chết hài nhi, đã để lại trong lòng độc giả nhiều nỗi suy tư, cảm nhận và chiêm nghiệm về cuộc đời, số phận. Nhưng rốt lại, phải chăng lòng nhân ái và sự tha thứ mới chính là đại ngộ của mỗi người trước khi xuống cõi cửu tuyền? Bao nhiêu tham vọng, sân si, tranh giành, thành bại, liệu còn lại gì? Dụng công trị thương, bị mất hết võ công trong vòng 5 năm. Cô gái xinh đẹp tuyệt trần Hoàng Dung bị nội thương rất nặng do trúng thiết chưởng của Cừu Thiên Nhận. Phải dùng 2 môn thần công là Nhất Dương Chỉ và Tiên Thiên Công đã thông các đại huyệt trong kỳ kinh bát mạch mới có thể trị thương cứu bệnh. Lúc này trên giang hồ duy nhất chỉ có Nhất Đăng Đại Sư, nam đế Đoàn Trí Hưng là người luyện được cả 2 môn này. Nhưng khi dùng công phu này chữa thương cho người, thì nguyên khí bị hao tổn rất nhiều, trong vòng 5 năm mất hết võ công. Thần toán tử anh cô, khi xưa là phi tần của vua nước Đại Lý, Đoàn Trí Hưng đã chỉ đường cho Quách Tĩnh Hoàng Dung lên núi tìm nơi Nhất Đăng Đại Sư ở ẩn, để xin ông chữa thương. Khi ông mất hết công lực, anh cô nhân cơ hội hạ thủ Nhất Đăng. Lưu Quý Phi ngoại tình với Chu Bá Thông trong hoàng cung. Sau khi chữa thương cho Hoàng Dung, Nhất Đăng Đại Sư kể lại câu chuyện bi thương. Nàng anh cô đâm chết con mình. Vì sao anh cô quyết giết ông? Vì sao ông xuống tóc đi tu? Nhất Đăng Đại Sư trước đây là Đoàn Trí Hưng. Tại Hoa Sơn luận kiếm, ông được xưng tụng là Nam Đế, một trong võ lâm ngũ bá. Hoa Sơn luận kiếm lần đầu, giáo chủ Toàn Chân Vương Trùng Dương chiến thắng, được Cửu Âm Chân Kinh. Năm sau ông tới Đại Lý thăm, truyền lại cho Đoàn Trí Hưng công phu Tiên Thiên Công nhằm ngăn chặn Âu Dương Phong mưu cướp chân kinh. Vương Trùng Dương ở trong cung nửa tháng, nào ngờ sư đệ của y là Chu Bá Thông đi theo, gây ra một chuyện lớn. Nguyên Đoàn Trí Hưng hiếu võ, ít gần gũi phụ nữ. Dù trong cung có hàng trăm phi tần, trong những phi tần có quý phi họ Lưu, xinh đẹp, thiên tư dĩnh mộ, suốt ngày chăm chỉ khổ luyện, võ công tiến bộ rất mau. Hôm ấy, nàng đang luyện võ trong vườn, thì Chu Bá Thông nhìn thấy. Lão ngoan đồng vốn hiếu võ, tính nết lại ngây thơ, bước tới quá chiêu với nàng, chỉ trong vài chiêu đã điểm huyệt, điểm trúng Lưu Quý Phi. Lưu Quý Phi rất khâm phục, cung kính thỉnh giáo y. Một người dạy, một người học. Chu Bá Thông huyết khí phương cương, Lưu Quý Phi đang kẻ tuổi đầy nhựa sống. Hai người học phép điểm huyệt, da thịt đụng chạm nhau, từ đó sinh tình. Hai người lén lút ân ái với nhau ngay trong hoàng cung. Đoàn Trí Hưng biết, nhưng ngại Vương Trùng Dương đành giả đuôi. Sau chính Vương Trùng Dương phát giác ra, tức giận trói Chu Bá Thông lại, đem tới cho Đoàn Trí Hưng xử lý. Trí Hưng vốn tính nhân từ, cởi trói cây Chu Bá Thông, lại gọi Lưu Quý Phi lên, bảo họ kết làm vợ chồng. Nào ngờ Chu Bá Thông kêu la, nói không biết đó là chuyện sai quấy, quyết không chịu cưới Lưu Quý Phi. Đoàn Trí Hưng nói, nếu ngươi không yêu thương cô ta, thì tại sao lại gây ra chuyện này? Đại Lý tuy là nước nhỏ, nhưng chẳng lẽ lại để ngươi tới cửa làm nhục như thế à? Chu Bá Thông quỳ xuống nói, là ta không phải, ngươi muốn giết ta cũng được. Đoàn Trí Hưng nói,
tại sao ta lại giết ngươi? Chu Bá Thông nói, vậy thì ta đi đây. Rồi rút ra một chiếc khăn gấm đưa cho Lưu Quý Phi, nói, trả lại cho cô đây. Lưu Quý Phi cười thảm, không nhận. Chu Bá Thông vứt chiếc khăn xuống đất, đi luôn. Chiếc khăn theo bức tranh đôi uyên ương giỡn nước. Đó là vật Lưu Quý Phi làm tặng Chu Bá Thông để tỏ tình. Trên khăn còn theo một bài từ tình tứ, chàng chiếu hoan lạc ái ân, trai gái tắm cùng nhau. 4 khung mây, biên ương dệt cánh muốn cùng bay, đáng thương tóc trắng xua già tới. Sóng xuân cỏ biếc, phòng sâu sáng rét, áo đỏ tắm cùng ai. Đoàn Trí Hưng ném chiếc khăn cho Lưu Quý Phi, từ đó không gặp nàng nữa, trong lòng uất ức ghen tuông. Đoàn Trí Hưng vốn vẫn yêu thích Lưu Quý Phi, sau nửa năm vẫn thường mơ gặp nàng. Đêm nọ, nhà vua nhịn không được, tìm tới chỗ ở của nàng, nghe có tiếng trẻ kêu khóc, nhà vua ngẩng người ra, đau khổ. Một đêm Đoàn Trí Hưng đang ngồi trong phòng, chợt rèm cửa vén lên, Lưu Quý Phi xông vào, nàng bế một đứa nhỏ chừng 2 tuổi, vẻ mặt vô cùng hoảng hốt, quỳ xuống khóc lớn. Xin hoàng thượng ra ơn, đại từ đại bi, tha cho đứa nhỏ này. Nhà vua thấy đứa nhỏ mặt đỏ bừng, thở dốc, gãy 5 rẽ xương sườn. Lưu Quý Phi khóc nói, tiện thiếp tội đáng muôn chết, nhưng xin hoàng gia tha mạng cho đứa nhỏ này. Vua hỏi, ai đánh nó bị thương? Lưu Quý Phi rung giọng nói, không phải hoàng gia sai thị vệ tới đã thương đứa nhỏ này sao? Vua hỏi, đứa nô tài nào dám to gan như thế? Lưu Quý Phi kêu lên, à, không phải là thánh chỉ của hoàng gia thì đứa nhỏ này có thể được cứu rồi. Nói xong mừng ngất đi. Qua một lúc nàng tỉnh dậy, nắm tay vua khóc lóc. Nguyên từ ái ân vụng trộm với Chu Bá Thông, nàng sinh ra đứa nhỏ này. Khi nãy nàng ru con ngủ, ngoài cửa sổ đột nhiên một người bịt mặt nhảy vào, đập vào bụng nó một chưởng, hô hô cười rộ, vọt ra đi mất. Nàng cho rằng vua phái thị vệ tới giết con, không dám đuổi theo, chỉ biết xông vào chỗ vua cầu xin. Đoàn Chí Hưng tra xét thương thế, tinh mạch đều bị đứt hết. Thích khách này không phải tầm thường, nhưng rõ ràng y thủ hạ lưu tình, đứa nhỏ vẫn còn thở. Lưu Quý Phi nhớ thích khách có giọng cười không thể nào quên, rốt lại đoán không ra là ai. Không cứu người vì muốn có cửu âm chân kinh. Lưu Quý Phi bế con khóc lóc, nhà vua thấy rất đáng thương, mấy lần định nói sẽ chữa trị cho nó, nhưng nghĩ tới chỉ cần ra tay một lần thì võ công sẽ mất hết. Trong lần luận kiếm ở Hoa Sơn tới, sẽ không còn hy vọng đứng đầu quần hùng, đừng mong có được cửu âm chân kinh. Suốt nửa giờ, vua mới quyết định chữa thương cho nó. Nhất Đăng đại sư kể, nàng thấy ta ưng thuận chữa thương cho đứa nhỏ, bừng rỡ ngất đi luôn. Ta cởi tả lót của đứa nhỏ ra, nào ngờ lộ ra tấm yếm. Ta ngẩn người. Đó chính là chiếc khăn gấm Chu Bá Thông vứt lại cho nàng. Lưu Quý Phi biết sự tình không hay, mặt xám xanh, nghiến răng, rút một thanh chủy thủ chĩa vào ngực mình, kêu lên, hoàng gia, thiếp không còn mặt mũi nào sống trên đời. Chỉ cầu người đại ân đại đức, cho thiếp được dùng mạng mình đổi mạng đứa nhỏ này. Kiếp sau, thiếp xin làm trâu ngựa để đền đáp ân tình của người. Nói xong, đâm thanh trụy thủ vào tâm khẩu. Nàng xuất thủ rất mau lẹ, trước ngực máu tươi đổ ra. Ta sợ nàng lại tự tìm cái chết, bèn điểm huyệt tay chân, băng bó vết thương. Nàng chỉ nhìn ta, mắt đầy vẻ cầu khẩn. Ta nhớ lại lúc nàng vào cung, ta sủng ái nàng thế nào. Nàng luôn luôn kính trọng ta, ngoan ngoãn hầu hạ ta, nhưng hóa ra nàng không thật lòng thương yêu ta. Hôm ấy nhìn thấy vẻ mặt của nàng với Chu sư huynh, ta đã hiểu ra. Một người con gái toàn tâm toàn ý yêu thương một người thì sẽ có ánh mắt như thế. Nàng ngẩn người nhìn theo y ra khỏi cung. Ánh mắt ấy của nàng khiến ta ăn không ngon, ngủ không yên mấy năm. Bây giờ lại nhìn thấy ánh mắt ấy, lần này không phải vì người tình, mà vì con nàng, là con của người tình của nàng. Đại trượng phu sinh ra trên đời mà lại yêu thương người ta tới mức chịu nhục như thế, cũng uổng làm vua một nước. Ta nghĩ tới đó, bất giác lửa giận đầy lòng. Bỗng bất giác ngẩn người, ta nói, tóc nàng làm sao thế? Nàng chỉ nhìn đứa nhỏ, trong ánh mắt vô vàn nỗi đau xót, yêu thương, trìu mến.
Lúc ấy nàng đã biết ta quyết ý không chịu cứu đứa nhỏ, nên nhân lúc nó còn sống, nhìn nó thêm được càng nhiều càng tốt. Nàng khi ấy chỉ 18 tuổi, sau mấy giờ hoảng sợ, lo lắng, hối hận, thất vọng, đau lòng ấy, bấy nhiêu tình cảm xung đột, bên tóc mai đã xuất hiện vô số sợi bạc. Ta nói, được, các ngươi muốn bạch đầu giai lão thì ta làm hoàng đế lạnh lẽo trong cung cũng được. Đứa con của các ngươi sinh ra, tại sao ta phải hao phí tinh thần, khí lực cứu nó? Nàng nhìn ta đầy vẻ oán trách, hận thù. Cái nhìn ấy đến chết ta cũng không quên được. Nàng ôm đứa con vào lòng. Đứa nhỏ chắc rất đau đớn, khóc không ra tiếng. Hai mắt nhìn mẹ, xin nàng cứu cho. Tóc trên đầu nàng từng sợi từ màu đen chuyển thành màu tro. Từ màu tro chuyển thành màu trắng. Nàng dịu dàng nói, con ạ, mẹ không có tài năng để cứu con. Mẹ chỉ có thể giúp con không đau đớn nữa. Con cứ ngoan ngoãn ngủ đi, con ạ. Con vĩnh viễn không tỉnh dậy nữa đâu. Trên mặt đứa nhỏ thoáng nụ cười, nhưng lập tức đau đớn vặn vẹo toàn thân. Sột một tiếng, thanh chủy thủ của nàng đã cắm ngập vào tâm oa đứa nhỏ. Ta kêu lớn một tiếng, chết sững. Nàng đứng dậy, nói, rốt lại cũng có một ngày, ta sẽ dùng lưỡi chủy thủ này đâm một nhát vào tim ngươi. Nàng ôm sát đứa con, nhảy qua cửa sổ. Trong chớp mắt, không thấy bóng dáng đâu nữa. Ta không ăn, không uống, nhớ nhung suốt 3 ngày 3 đêm. Rốt lại mới đại ngộ, đem ngôi vua giao lại cho con Trường, từ đó xuất gia làm sư. Ta không chịu cứu con nàng. 10 mấy năm nay, chuyện đó thường khiến ta đêm đêm mất ngủ. Muốn cứu thì đứa nhỏ cũng đã chết rồi. Tội nghiệt này làm sao trừ được? Ta vẫn chờ nàng tới đâm chủy thủ vào tâm oa ta. Anh cô buông dao không hạ thủ. Khi ấy anh cô đã lên tới chỗ Nhất Đăng đại sư. Hoàng Dung chặn lại nói, oan có đầu, nợ có chủ. Ai hại chết người người yêu thương, người nên đi khắp chân trời góc điển tìm hung thủ báo thù mới phải. Giận lây qua người khác thì có ích gì? Anh cô đứng ngẩn người. Hoàng Dung lại nói, cha ta đã thả lão ngoan đồng ra rồi. Anh cô mừng sợ xen lẫn. Anh cô năm xưa rời khỏi đại lý, lập tức đi tìm Chu Bá Thông, sau biết y đang bị Hoàng Dược Sư giam cầm trên đảo Đào Hoa. Hôm Chu Bá Thông bỏ đi, không nhìn ngó gì tới, quyết ý vĩnh biệt. Anh cô biết nếu không có biến cố trọng đại thì khó có thể trùng phùng. Lúc ấy, biết y thất thủ bị giam, bất giác vừa đau lòng vừa mừng rỡ. Đau lòng vì ý trung nhân gặp nạn, mừng rỡ là vì đó cũng là cơ duyên. Nếu mình cứu được y ra, y há lại không nghĩ tới ân tình. Nào ngờ đường đi trên đảo Đào Hoa quanh eo khuất khúc. Đừng nói là cứu người, ngay cả mình cũng bị vây hãm 3 ngày 3 đêm, suýt nữa chết đói. May là Hoàng Dược Sư sai tên đầy tớ câm dẫn đường mới đưa bà ta rời đảo. Bà ta từ đó ẩn cư trong đầm tối, tìm tâm rèn luyện cái học thuật số. Lúc ấy nghe nói Chu Bá Thông đã được giải thoát, không khỏi ngẩn ngơ như mất vật báu. Đủ mùi vị ngọt ngào cay đắng cùng dâng lên trong lòng. Anh cô xông vào hậu viện, thấy trong phòng một lão tăng ngồi. Trong chớp mắt, những chuyện từ khi vào cung, học võ, gặp Chu Bá Thông, tuyệt tình, sinh con, chôn con, từng cảnh nối nhau, sau cùng là vẻ mặt đau đớn của đứa nhỏ, ánh mắt muôn ngàn câu nói. Anh cô nhấc ngọn chủy thủ, nhắm thẳng vào tâm oa của đoàn hoàng gia, phóng tới một đao, cắm sâu tới cán. Anh cô thù lớn đã trả được, nhưng khi ấy lòng lại không mừng rỡ, chợt nghĩ, mình tư thông với người khác sinh con, y không hề trách móc nửa câu, vẫn cho mình ở trong cung, không những không xử tử mình, mà còn nuôi nấng chăm sóc tốt hơn tại trước đó. Y quả thật, đối xử với mình rất tốt. Anh cô chợt la hoảng, vì lão tăng kia từ từ đứng dậy, chính là Quách Tĩnh cải trang. Thì ra nàng đã đâm lầm người. Bỗng Nhất Đăng xuất hiện, từ từ cởi tăng bào ra, nói với anh cô. Ngươi lại đâm đi, ta chờ ngươi đã lâu lắm rồi.
Mấy câu ấy nói rất nhu hòa. Anh cô lại thấy như sét nổ, ngẩng người ra, cánh tay lỏng ra, keng một tiếng, ngọn chủy thủ rơi xuống đất. Cuối cùng hai tay ôm mặt chạy đi, tiếng chân càng lúc càng xa, sau cùng tắt hẳn. Vì sao anh cô buông dao? Anh cô vì thương con. Cứ đổ lỗi con mình chết là do Đoàn Trí Hưng không cứu. Anh cô đâm con chết cũng chỉ vì thương con, không muốn con đau đớn mà mình thì bất lực. Anh cô có nhiều việc phải giải quyết. Nhớ tiếng cười kẻ đã thương con mình. Là ai? Biết tìm y ở đâu để báo thù. Giết Đoàn Trí Hưng trả thù cho con. Dù bị ruồng bỏ, nàng vẫn một lòng chung thủy đi tìm Chu Bá Thông, vẫn hy vọng có ngày đoàn tụ với y. Nàng trong cung lạnh lẽo, chung đụng ái ân với Chu Bá Thông mới thật sự là yêu vậy. Mối tình đã thành khắc cốt chung thân, không một lời oán trách kẻ đã bỏ mình, lạnh lùng tàn nhẫn. Quả anh cô là người của những mâu thuẫn khổ đau, bất hạnh. Cuối cùng khi giáp mặt lại Đoàn hoàng gia, sau nhát đâm chí tử lầm người và lời giáo huấn của Hoàng Dung, anh cô đã tự nhận thấy mình tư thông với người khác sinh con là đại tội. Thế mà vua không hề trách móc, vẫn cho ở trong cung, nuôi nấng chăm sóc tốt hơn cả trước đó. Con mình chết là do thích khách đánh trọng thương. Ấy là mình đã lấy oán báo ân vậy. Lúc buông dao bỏ chạy xuống núi, lòng nàng có lẽ cũng đã hết hận thù với vua chăng? Đoàn Trí Hưng ngộ đạo từ một lỗi lầm. Nhà vua thấy thương nàng nên muốn cứu con nàng. Vì thương nàng, ông dứt khoát bỏ tham vọng có cửu âm chân kinh, tranh giành ngôi đệ nhất cao thủ võ lâm. Ấy là ông đã chấp nhận hy sinh cho nàng. Nhưng rốt lại ông đã không cứu con nàng. Chính là bởi lòng ghen tuông nam nữ. Ấy là tại nhà vua đã thực sự yêu nàng Lưu Quý Phi xinh đẹp nhiều lắm. Có yêu thì mới có ghen, vì ghen mà đổ bể tất cả. Khi nàng bỏ đi, ông thấy lòng trống trải, dây dứt, ân hận, còn đâu tâm trạng mà lo việc nước được nữa. Sau cùng ông tự nhận mình đã đại ngộ, xuống tóc đi tu, lòng vẫn chờ sẽ đến ngày gặp lại nàng, nhận mũi đao của nàng. Khi ấy xem như nợ đã trả cho nàng, lòng mới thanh thản chăng. Đoàn Trí Hưng ngộ đạo từ một cái chết của đứa nhỏ. Nhất Đăng Đại Sư còn nói về con đường ngộ đạo của nhiều đời vua trước. Họ Đoàn ta nhân duyên tốt đẹp, chỉ là tiểu lại ở biên cương mà trộm được ngôi vua. Mỗi đời đều tự biết trí độ tài đức, quả thật không đủ để đảm đương việc lớn ấy, nên thủy chung đều run run sợ sợ, không dám hơi có chỗ nào quá phận. Chỉ vì làm vua thì không cày mà ăn, không dệt mà mặc, ra có xe ngựa, vào có cung điện, đó chẳng phải đều là mồ hôi nước mắt của dân sao? Cho nên mỗi khi cứ đến tuổi già là không khỏi trong lòng có chỗ hối hận. Nhìn lại công tội trong một đời, đều thấy mình tạo phúc cho dân thì ít, làm nhiệt thì nhiều. Vì thế đều từ ngôi xuất gia. Qua câu chuyện đau lòng của anh cô, thông điệp của nhà văn Kim Dung muốn gửi gắm chính là oan có đầu, nợ có chủ. Nhưng một khi buông bỏ được hận thù, thì kẻ thù cũng chỉ còn là một linh hồn lạc lối giữa vô thường mà thôi. Và đó chính là đại ngộ mà Kim Dung gửi lại qua lời nói của nhân vật Nhất Đăng Đại Sư, rằng trong cõi nhân gian, lòng nhân vẫn cao hơn võ công, tha thứ vẫn mạnh hơn thù hận, và tình người, tình yêu, dù muộn màng, vẫn có thể cứu rỗi một kiếp người.